Xin chào mọi người nha. Hôm nay sắp xếp được thời gian rảnh mình làm video review về một chiếc xe cắm trại chuyên dụng ở bên Nhật, nó như thế nào nha các bạn. Trong phần review này mình sẽ review 3 phần như thế này nhé. Gồm review bên ngoài chiếc xe cắm trại, còn bên trong mình sẽ review hai trạng thái, là trạng thái mà lúc xe di chuyển và trạng thái xe lúc ngủ nha các bạn. Tại vì bên trong nó thì có những cái phần lắp ráp khi lúc mà mình di chuyển như thế nào, và khi mà lúc ngủ thì các giường nó sẽ lắp ráp như thế nào và bố trí ra sao. Video này mình sẽ review chi tiết từ bên ngoài tới bên trong một chiếc xe cắm trại ở bên nước Nhật này như thế nào. Mời các bạn xem video review của mình nhé. Nếu mà cảm thấy những chia sẻ này thú vị, các bạn nhớ subscribe kênh của mình để theo dõi thêm nhiều video tiếp theo nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu thôi các bạn. Rồi mình bắt đầu từ phần đầu của xe nha các bạn. Đây là phần trước của chiếc xe. Thì cái xe của mình thì nó hiệu là Fun Lucy. Chiếc xe này được đóng trên nền tảng của một chiếc xe tải Mazda là Bongo. Thì những cái công ty chuyên làm xe cắm trại như thế này thì họ sẽ mua máy móc và khung sườn của một chiếc xe tải của các hãng xe như Mazda, Toyota, Nissan. Sau đó họ lắp ráp cabin và nội ngoại thất các thứ để hoàn thành một chiếc xe cắm trại chuyên dụng. Chính vì mà ngay từ ban đầu nó được khai sinh là mang tên một chiếc xe cam, tức là xe cắm trại, thì phần giấy tờ nó cũng ghi rõ là đây là một chiếc xe camping, là một chiếc xe chuyên cắm trại, chứ không phải là một chiếc xe tải độ chế lên nha các bạn. Giấy khai sinh ban đầu của nó là một chiếc xe cắm trại chuyên dụng rồi, không phải là một chiếc xe độ chế. Nên khi mà vấn đề về thủ tục giấy tờ, về đăng kiểm, về thuế các kiểu đều được mặc định là một chiếc xe cắm trại, hoàn toàn không phải là một chiếc xe với một cái giấy tờ lằng nhằng về độ chế các thứ. Nên khi mà các bạn đi đăng kiểm thì nó rất là dễ dàng như một chiếc xe thông thường. Thì chiếc xe của mình nó được làm trên chiếc xe tải của Mazda Bongo. Động cơ của nó là 1.8 nha các bạn. Kích thước tổng thể của chiếc xe cắm trại này thì nó là chiều ngang là 2 m, chiều dài 5 m và chiều cao là 3 m. Thì đây là một kích thước một chiếc xe cắm trại trung bình, ở mức độ trung bình ở nước Nhật. Thì ở Nhật nó có 3 cái phân khúc xe cắm trại cơ bản, là phân khúc xe nhỏ, xe tải nhỏ, là xe với động cơ chỉ có 0.66, xe động cơ chỉ có 0.66, là bên này mọi người hay gọi là xe kê đó các bạn, bên Nhật. Xe này là xe phân khúc nhỏ. Còn tiếp theo là cái dòng chiêu, dòng xe trung bình, thì là cái dòng mình đang sở hữu nhé. Cái dòng này với kích thước thường sẽ rơi vào là dài 5, ngang 2 và cao 3. Và thêm một dòng xe lớn hơn, động cơ thường sẽ là 3 chấm. Thì những cái xe đó thì kích thước dài hơn chút, bề ngang thì tương đối na ná nhau thôi các bạn nhé. Bề ngang bề cao thì tương đối giống nhau, còn riêng về dài thì sẽ dài hơn và động cơ mạnh hơn, khỏe hơn. Với giá trị cũng sẽ đắt hơn. Ở đây là mặt ngang của chiếc xe cắm trại này các bạn. Bên ngoài xe cắm trại thì họ sẽ có một cái số hộc tủ để mà chúng ta có thể đựng thêm một số vật dụng linh tinh đi kèm. Cái phần này á, thì thông thường các bạn, cái phần cửa này, cái phần này thì là họ thiết kế, nếu các bạn yêu cầu thì họ có thể thiết kế toilet. Và phần ở dưới này á, là cái phần mà khi mà đi toilet thì nó sẽ có cái bể chứa dưới khu này. Ở dưới hộc này thì sau khi mà sau mỗi chuyến đi về muốn vệ sinh thì phải tháo cái bể chứa đó ra và vệ sinh nha các bạn. Nhưng mà riêng xe mình là option là không có toilet, nên tất cả phần này đều trống. Thì mình sẽ để những vật dụng mà linh tinh khi mà đi cắm trại cần thì mình sẽ để vào những hộc này. Còn lúc mà mua xe thì bạn có thể hoàn toàn option vào một toilet, hoặc là phòng tắm cũng được. Tùy lúc mà mình mua xe, nếu mình mua xe mới thì mình hoàn toàn có thể option và chọn lựa những cái gói như vậy.
Ở đây là một mặt của chiếc xe. Còn ở phần này là đổ xăng các bạn nhé. Cái hộc dưới này là đổ xăng, con này bình xăng con này. Còn cái lỗ này là để là sạc bình bằng điện lưới nhà mình nhé. Tại vì khi xe này thì nó có những cái bình phụ đi kèm để mà duy trì hệ thống điện trên xe thì cần phải sạc. Thì một trong những cách mà sạc thì là sạc từ lưới nhà này. Cách tiếp theo là nó sạc từ năng lượng mặt trời lắp ở phía trên nóc xe. Và cách thứ ba là nếu các bạn lái xe nổ thì vẫn sạc được bình. Thì nó có 3 cách sạc như vậy. Thì mình hay dùng cái cách là sạc điện lưới nhà cho nó tiện và nó sẽ đỡ về phần chi phí xăng này. Còn khi mà các bạn đi đường dài thì dĩ nhiên là phải dùng thêm năng lượng mặt trời. Thì hãng xe là công ty sản xuất xe là tên là Fanlucy, nhưng mà chiếc xe này dòng xe này sẽ tên là Enido các bạn nhé, Enido. Thì phần phía sau này thì nó có camera này, khi lái xe bạn có thể quan sát. Đây là một cái cửa sổ, thì phần mặt sau nó sẽ như thế này. Cái này thì mình lắp thêm cái phần cái nhiệt kế để khi mình biết cái outside nhiệt độ bên ngoài như thế nào thôi. Thì cái phần này mình tự lắp thêm để mình xem nhiệt độ bên ngoài như thế nào. Còn bên đây là phần cửa đi lên cabin. Cửa đi lên cabin thì trước cửa nó có một cái đèn để ban đêm mình có thể bật, mình thấy đường mình đi lại. Đây. Thì ngoài ra bên đây nó có thêm một cái hộc để đồ linh tinh ở đây. Đấy, còn phần dưới này thì họ thiết kế cái nắp cabin này, nắp này mở ra thì là cái bình ắc quy của xe, bình ắc quy chính của xe dùng để đề xe. Thì ắc quy này nó nằm bên tay trái của xe nha các bạn. Đây là một cái cửa sổ chính, thì hai bên đều có cửa sổ chính. Nếu nhìn từ bên ngoài thì các bạn thấy cái mỏ này là cái cửa sổ để cái phòng ngủ ở phía trên. Bên trong xe thì nó có 2 cái tầng ngủ, thì đây là cửa sổ của phòng ngủ ở giường tầng ở trên các bạn. Thì bên trong còn đây là bên trong cabin xe. Thì xe này lúc mình mua là mua cũ của một ông chủ người Nhật, mình mua sang tay nha các bạn. Lúc mình mua là nó đi là 4.000 km. Hiện tại là mình đã chạy được 3.000 km rồi các bạn. Nó được lên để 7.000 km. Là mình mua từ tháng 10 năm 2024. Nay là tháng 6 năm 2025. Là gia đình mình đi được 3.000 km. Đây bên trong cabin thì bên trong cabin hoàn toàn nó là đúng phiên bản của một chiếc xe tải Mazda. Gần như là nó chỉ lắp thêm camera này kia thôi chứ không có gì khác hết. Rồi đây là mặt phải. Đây, nhìn từ đầu xe. Mặt trái bên đây thì nó cũng giống như luôn các bạn. Bên cái phòng ngủ đều nó có cửa sổ phụ hết. Rồi bây giờ tiếp theo mình sẽ đi vào trong xe nha các bạn. Mình sẽ mở cửa đi vào cabin. Cửa đi vào cabin. Cái cửa này có những cái chốt gài để mình cố định cửa để cho nó không đóng ra đóng vào được nha các bạn. Đây, thì chúng ta mở cửa là chúng ta sẽ thấy gì? Là đầu tiên là họ thiết kế một cái hộc gác mini như thế này ngay cái cửa luôn. Thì khi mà thiết kế xe này họ sẽ tính toán rất là kỹ về cái vấn đề mà bố trí và tận dụng không gian tối đa để mà đựng được các vật dụng cần thiết khi mà người sử dụng họ sử dụng nha các bạn. Họ tận dụng tối đa không gian luôn. Thì đầu tiên chúng ta cũng sẽ thấy có cái kệ dài nè, kệ dài cũng khá là nhiều dài luôn các bạn, kệ dài. Còn bên đây họ cũng thiết kế những cái hộc để chúng ta để đồ linh tinh. Đây bên đây cũng vậy, có thể để dù, bên đây là hộc để dù nha các bạn. Còn dưới đây nó cũng có một cái hộc để
mình để muốn gì để dày. Thì trong đây nó có một cái chính xác, trong đây nó lắp một cái hệ thống sưởi sưởi bằng xăng ở trong này, thì nó cũng có khoảng nhiên trống, thì mình muốn để thêm gì mình để. Cửa này hoàn toàn mình đóng xong mình có nút chốt khóa lại cho nó chắc chắn, nó không có bị bật ra bật vào, tại vì khi mà di chuyển thì nó rất là dễ bị va đập ấy, nên những cái cửa lên xe cắm trại nó đều thiết kế những cái chốt khóa rất là an toàn. Thì tiếp theo thì phần đây là chúng ta thấy là đây là cái đồng hồ nó hiển thị mức bình trạng thái bình nó như thế nào, ví dụ full hoặc là sắp hết. Thì đây hàng loạt phần công tắc điện trong xe. Đây là bộ điều khiển công tắc của đèn của xe. Ở đây là bộ điều khiển của cái nhà mình gần cái đường Shinkansen đó, nên thỉnh thoảng có xin chạy qua nha các bạn, cái đường tàu cao tốc đó. Đây thì cái bộ điều khiển on off của cái thằng inverter, là cái thằng mà chuyển điện từ 12V sang điện 110V để sử dụng một số thiết bị 110V trên xe. Còn bình thường những cái thiết bị những thiết bị điện tử mà 12V thì không cần dùng cái này. Thì khi nào mà muốn cần dùng 110V thì mình mới mở cái này. Thì trên đây là cái bồn mà rửa chén hoặc là dùng cho vệ sinh cá nhân, đánh răng, rửa mặt. Đây là cái lavabo. Còn tiếp theo là đây là những cái ổ cắm điện. Ổ cắm điện này ổ cắm 110V. Ổ cắm điện này là ổ cắm điện mà khi các bạn cắm điện sạc từ lưới nhà 110 thì nó cũng ra 110 từ cái lỗ này. Nó rất là tiện. Ví dụ khi bạn đi tới một cái bãi đậu xe chuyên về xe chuyên dụng này, họ có cái điện lưới 110 thì các bạn cắm vào thì các bạn có thể sử dụng điện lưới trực tiếp từ 110 đó luôn trên xe. Còn điện này là điện 110 chuyển từ bình 12V của xe, thì chuyển từ bình của xe trong nội bộ của xe. Thì đây là cái labo để mà rửa chén rửa mặt. Ở đây là cái tủ lạnh này là tủ lạnh 12V nha các bạn, không cần chuyển, mình cứ tắt mở bình thường thôi, là không cần phải chuyển điện từ 110 qua, sử dụng điện bình 12V. Bình ngoài ra thì bên đây, trong đây thì nó có dưới cái bồn rửa thì nó có hai cái bình nước. Một là bên là bình nước để mà nước thải sử dụng để chứa nước thải, và bên là cái bình nước sạch. Đây thì để mà nước nó bơm lên được trên đây thì họ sẽ dùng một cái bơm điện các bạn, thì con tắt đây. Thì đây mình cũng dặn mở phá bình thường thôi, thì những cái bơm nó sẽ chạy nha. Nghe tiếng bơm chạy thì chúng ta sẽ dặn phá bình thường. Thì nó thì hầu như các xe cắm trại thì nó cũng vậy nha các bạn, tại vì cái nước nó từ phía dưới mà, nên bắt buộc phải dùng cái bơm lên. Hiện đây mình còn không gian trống thì mình để một cái bếp ga mini để mà khi mà có xài thì mình sẽ xài. Còn cái khoảng trống này dùng để bếp ga, để mà trong quá trình mình nấu nướng này. Đây thì nó có thêm một cái cửa sổ đây thì nó cũng có giống như cửa sổ nhà mình, là làm cái cửa sổ sắt tà, cái cửa sổ mà đóng kính che ánh sáng, và một cái cửa sổ lưới nha các bạn. Ngoài ra cái cửa này mình hoàn toàn có thể mở ra mở vào được luôn nhé. Cái cửa này mình có thể mở ra mở vào được. Tất cả đây nó đều thiết kế là phải khóa chắc để mà trong quá trình di chuyển nó không có bị chuyển động gây ra tiếng ồn. Đây cũng có, tôi biết là có một cái đèn thì lúc nào nó cũng có hai nấc, mức sáng nhỏ và mức sáng lớn. Ngoài ra thì tiếp theo thì nó sẽ có thêm cái lò vi sóng này nó sử dụng điện 110 nên mình phải mở inverter thì mới xài lò vi sóng được. Đây mình đang mở inverter lò vi sóng. Đây, tiếp tục nó sẽ có một cái hộc tủ để mà chúng ta để những dụng cụ gần bếp, thì chúng ta có thể để thêm những dụng cụ về nấu nướng. Muốn để gì đây. Ở trên đây nó cũng tiếp tục thiết kế cho mình, ngay trước cái cửa đi vào nó tiếp tục thiết kế cho mình một cái hộc. Chúng ta lại tiếp tục có những cái nơi mà để đồ. Thì có những cái xe cắm trại chuyên dụng thế này thì nó rất là tiện cái phần mà chúng ta để những vật dụng trên xe luôn, mà chúng ta không cần phải mang về nhà mỗi chuyến đi. Sau mỗi chuyến đi chúng ta phải mang lên mang xuống. Thì trên cái phần tủ lạnh này nó cũng sẽ có một cái hộc tủ cái vào thì chúng ta thường sẽ để những cái gì liên quan tới nhà bếp ở khu này.
Thì ở phần bếp thì nó sẽ có nhiều hộc tủ như vậy. Còn cái cửa này kế bên cái khu bếp thì nó có cái cửa này, thì như mình nãy đã nói thì cái cửa cái phòng này mình có thể là option lúc mà mua xe là làm toilet hoặc làm phòng tắm, hoặc là không làm gì hết, thì chiếc xe này là không có gì hết trong này, và mình sẽ sử dụng để chứa đồ dùng đi cắm trại. Đây nó có nguyên cái hộc tủ rất là cao đây, bên trong đây nó cũng có đèn luôn nha các bạn, đèn đầy đủ đấy. Thì ở Nhật này mình thấy cũng không cần thiết phải xài toilet đâu các bạn, tại vì đâu cũng có toilet hết, rất là tiện rồi. Thì các bạn nếu mà đi những nơi dài ngày hoặc là ấy thì những nơi mà không có toilet thì cần thiết, chứ còn mình cứ đi trong hai mấy ngày cuối tuần thì mình cũng đi mình thấy gần như là không sử dụng toilet. Mà lúc mua xe này là xe cũ, và chỗ trước người ta cũng không có gắn toilet nên nó cũng bản chất nó cũng không có toilet. Thì mà toilet thì các bạn cũng nó sẽ có những cái phiền là mình cũng phải tự vệ sinh thôi, chứ mình cũng đâu có ai làm cho mình. Thì đi về thì lại tiếp tục thêm phần vệ sinh nè. Thì đây là phần bếp nha các bạn. Còn khoang chính đây, cabin chính của xe, thì đầu tiên chúng ta thấy ở trên thì nó sẽ mỗi bên nó sẽ có hai cái hộc tủ to như thế này. Thì chúng ta cũng để được rất nhiều đồ luôn, để rất là nhiều đồ này. Chúng ta hộc tủ này thiết kế giống như hộc tủ mà các bạn hay đi máy bay á, thì nó giống như từ như vậy. Đây, hộc tủ này cũng đều khóa chặt hết. Thì đây nó thiết kế thêm cho mình một cái chỗ để treo đồ ngay chỗ cái khoang dòng, khoảng cách hẹp giữa cái phòng toilet và cái băng ghế ngồi này. Nó tận dụng chút xíu thôi nhưng mà nó vẫn làm cho mình một cái để được đâu, cái này chẳng phải 5-7 cái móc. Thì ở đây thì nó có hai bên hai hộc tủ thế này. Còn phần phía dưới này thì nó thiết kế lúc mà di chuyển, đây là trạng thái lúc di chuyển, thì đây nó thiết kế cho khoảng 6, trên cái xe này nó thiết kế dành cho 6 người nha các bạn. Thì lúc di chuyển thì vẫn có thắt dây an toàn, thì ngồi ở đây thắt dây an toàn, chỉ ngồi bên đây thôi. Bên đây thực tế cũng có dây an toàn nha các bạn, nhưng mà mình đã lắp này nó che lại rồi. Thì ở đây nó có cái bàn này cũng là bàn lắp ráp được nha các bạn, thì ngoài ra thì nó có thêm một cái bàn phụ như thế này để chúng ta có thể có những cái lỗ để chúng ta để những ly cà phê, ly nước này thế này. Ngoài ra thì cửa thì nó cũng sẽ có 3 lớp: cửa kiến, cửa lưới và một cái cửa cuốn như thế này, cửa cuốn ship như thế này để trong lúc ngủ. Ngoài ra thì bên đây nó có thêm cái đèn thì giống như cái đèn cho toilet thôi, cũng có đèn ngủ. Đèn này như 3 mức, là có đèn ngủ nữa, đây là cái đèn chính của xe này, đèn chính của cabin xe. Còn ở đây thì là cái quạt thông gió nha các bạn. Cái quạt này có thể chạy được, chắc mở chạy được và nâng lên hạ xuống được nha các bạn. Nó có nút để mà nâng hạ xuống để lấy khí, nâng lên hạ xuống để thoáng khí. Quạt này cũng gắn lưới đầy đủ, có bộ điều khiển đây, cũng quạt này cũng xài điện 12V nè. Còn tiếp theo thì ở đây thì nó có thêm những cái gì nhỉ, mà phần điện nha các bạn. Cái điều khiển này là cái điều khiển của lò sưởi này. Lò sưởi, cái hệ thống xe này khi mà tắt máy xe nó vẫn sưởi được nha các bạn, nó sưởi được, nó dùng xăng để sưởi, và cái công suất của nó cũng gần như là cái ở ngoài trời âm 15 độ các bạn vẫn thoải mái nhé, nó rất là ấm. Và nó dùng xăng tại vì không gian trong xe nó nhỏ mà nó sưởi rất là ấm. Và cái công suất tốn nhiên liệu của nó là khoảng 8 tiếng cho 2 lít xăng. Là 2 lít xăng hiện tại bây giờ là khoảng 300 viên, hơn 300 viên thì đâu đó khoảng 50.000, rất là rẻ luôn, khoảng 50.000 một đêm tiền sưởi, tiền xăng thôi, 50-60 ngàn gì đấy, rất là rẻ. Còn hai cái này thì là hệ thống máy lạnh. Với cái công suất như thế này thì nhà mình chưa có trải nghiệm mùa hè nóng, nhưng mình đoán là phải là công suất máy lạnh này nó bé, tại vì cái hệ thống ắc quy của xe này nó không có mạnh để mà người ta lắp được một chiếc cái máy điều hòa giống như mà trong gia đình mình sử dụng các bạn, nó máy nhỏ thôi, và chắc chắn là phải có quạt gió để hỗ trợ thêm mà mới chịu nổi được. Ở mùa nóng ở nước Nhật này cũng nóng kinh khủng lắm các bạn. Mình nghĩ là buổi trưa chắc là cũng không nếu mà nóng thì nếu mà đậu ngoài trời thì khả năng cũng ngủ trong xe rất là khó, tại vì với hệ thống máy lạnh
mình thấy là công suất bé như thế này thì chắc chắn là phải trang bị thêm quạt gió thêm, phải mình đoán là phải 2 cái mới hy vọng là ngủ được. Tại vì nếu mà các bạn mua một chiếc xe với giá trị cao hơn thì khả năng là họ sẽ trang bị hệ thống điện và bình ắc quy khủng khiếp hơn, thì họ mới lắp được cái máy lạnh giống như ở nhà mình. Chứ còn hiện tại cái dòng này nó chỉ máy lạnh nó khá khiêm tốn. Ở đây thì nó có thêm những cái ổ cắm nữa các bạn. Đây là ổ cắm 12V để mà sạc bình giống như cái tẩu trên ô tô này. Còn đây là ổ cắm 110V. Chúng ta có thể lắp tivi chỗ này. Bình thường thì chiếc xe cắm trại thì sẽ có cái chỗ lắp tivi như thế này, nhưng mà xe này thì cũng có, nhưng mà mình tại vì mình muốn hạn chế mấy đứa nhỏ nó xem tivi nên mình đã tháo ra mình vứt, mình không có xài nữa để rất là phiền, vừa chặt chỗ mà tụi nó lại là xem tivi suốt nên mình tháo ra, mình không có sử dụng cái tivi này. Ở nhà xem tivi rồi mà đi chơi nữa tụi nó xem tivi nữa thì không có ý nghĩa lắm, nên gia đình mình quyết định là không sử dụng tivi trong lúc quá trình đi cắm trại. Thì đây là phần cabin chính, lúc di chuyển ngồi như đây, các bạn ngồi đây cái dài. Còn ở đây là cái phần cái giường tầng 2, thì xe này thiết kế cho 6 người ngủ. Thì thông thường nhà mình 4 người, 2 người lớn 2 người em bé thì ngủ ở dưới rất là thoải mái, đủ diện tích như một cái giường ở nhà thôi, rất là thoải mái. Còn thêm một cái giường phụ tầng này, thì giường phụ tầng này nó ở trạng thái là chưa phải ngắn nhất. Các bạn thấy này là cái phần này nó còn có thanh trượt chỗ này nè, nó khi mà bạn tháo cái niệm này ra thì mình có thể đẩy vô ngắn nữa nha các bạn. Thì một hồi mình sẽ lắp ráp thành một cái giường ngủ giống như Túc bạn thấy ngủ nó sẽ như thế nào. Đấy, ở đây cái giường ngủ thì tên giường ngủ này nó vẫn có những thêm cái kệ nè. Cái kệ này giống như các bạn có thể để sách được nè. Hai bên đều có kệ để sách nè. Cũng có đèn và cũng có cửa sổ nha. Cửa sổ thì cũng 3 lớp giống như kia thôi mà nhỏ hơn thôi. Thì cái giường này nó cũng dài khoảng đâu đó 1m9. Lúc mà trạng thái ngủ mình cũng nằm rất là thoải mái. Thì chân mình sẽ cho vào cái lên phía trước của đầu xe thế này, còn mình nằm cái đầu bên này thì nằm sẽ thoải mái, nhưng mà ngồi thì có lẽ là sẽ bị chạm đụng nha các bạn. Ngồi nó tầng hơi thấp nó sẽ đụng. Nằm thì cái này là chỉ là để ngủ, hoặc là mấy bạn nhỏ nhà mình thì nó leo lên leo xuống chơi thôi, còn người lớn thì chỉ ngủ thôi, chứ còn lên đây ngồi cũng khó lắm, chỉ nằm được thôi. Đây là giường lúc ngủ. Mình quay lại một lần nữa. Thì lúc mà di chuyển thì những cái vật dụng ngủ thì mình cũng để trên này hết, Đây là nhìn lên cabin góc này. Còn từ cabin thì mình sẽ nhìn lên phía sau nhớ nó là sẽ như thế này nha các bạn. Đây là cái phần mình review lúc mà trạng thái xe di chuyển nha các bạn. Còn bây giờ mình sẽ tiến hành sắp xếp lắp ráp lại cái trạng thái mà xe lúc ngủ nó như thế nào nhé. Thì còn đây là cái phần hệ thống điện trên xe các bạn, thì nó sẽ gồm 2 cái bình ắc quy. Thì bao nhiêu cái bình ắc quy thì các bạn có thể tự trang bị thêm được nha các bạn. Thì các bạn cứ đấu nối tiếp nhau, giống như họ còn thiết kế thêm những cái cho để như thế này. Mỗi cái bình này là nó nặng đâu đó khoảng 20 kg. Bình này là 125A mỗi cái. Hai cái bình này là bình zin theo xe này. Bình này mình mới lắp thêm. Nó sẽ có cái con tắc, những cái gà le, cái men điều khiển sạc năng lượng mặt trời, sạc lúc chạy xe này. Đây là cái hệ thống cầu chì. Đây là cái inverter đổi từ điện 12V bình ắc quy sang điện 110. Đây là hệ thống sạc từ điện lưới nhà sang bình ắc quy. Còn cái máy này mình để dự phòng thêm, lỡ có hỏng hóc gì mình có thể sạc được cái máy này sạc phụ dự phòng thôi. Thì hệ thống điện này cơ bản các bạn nếu mà các bạn sử dụng xe, các bạn sử dụng xe thì cũng phải am hiểu một chút sơ về hệ thống điện này, để mà có quá trình sự cố gì mà lúc đi cắm trại hoặc đi xa thì các bạn sẽ cố gắng tự xử lý được nha các bạn. Tại vì những cái hệ thống chuyên dụng điện như thế này thì nếu mà chúng ta nhờ dịch vụ á, nó rất là khó, và nếu có hay chăng nữa thì nó cũng sẽ rất là chi phí nó rất là cao.
và trong thời gian qua mình sử dụng xe thì nó cũng phải xảy ra một vài sự cố về điện á, nên mình cũng phải mang ốc vít vít dụng cụ theo để mình xử lý, ví dụ đứt cò chì hoặc là có lần nó bung những cái dây này thì mình cũng phải biết nguyên lý để mình xử lý. Thì tại vì những cái phần thiết kế điện này cũng là thiết kế theo kiểu dạng độ chế, nên nó không có gọi là chắc chắn và đảm bảo như cái hệ thống điện lên một chiếc xe chuyên dụng được. Nó cũng chỉ là lắp ráp giống như thợ thường thôi các bạn, thấy nó cũng rất là kiểu như nó cũng không có gọi là chắc chắn lắm, nên mình cũng phải những cầu chì này mình đi thì nó cũng đã bị đứt 2 lần và mình phải tự thay. Hệ thống sạc thì tại vì xe khi mà di chuyển rung lắc nhiều á, đôi lúc những cái hệ thống điện này nó sẽ gây ra tình trạng chập chờn, thì các bạn phải có vít này kia các bạn phải siết cố định lại. Thì đây là hệ thống điện mình cơ bản thì mình cũng đã hiểu được, và hiện tại là mình cũng đã tự khắc phục được hết, chứ cũng không có lần cái men này nó có vấn đề luôn, mình cũng phải nhờ một thợ điện tử Việt Nam mua đồ linh kiện về gấp ra thay lại, ok xài được. Cái men này nếu mà các bạn mua mới là khoảng 4 man đấy, mình chỉ tốn mấy trăm viên thôi, nhờ thợ điện tử và sửa lại được. Và có đặc biệt là khi mà chiếc xe nó di chuyển mà nó sẽ sạc bình như thế này, chiếc xe mình sẽ tốn xăng dữ lắm. Bản thân chiếc xe này nó chạy bình thường nó đã tốn xăng khoảng gấp 1.5 lần so với chiếc xe thông thường, mà khi mà nó di chuyển mà mình xài những thiết bị điện tử trên xe, rồi cái bình này khi lái xe nó lại sạc cái bình này nữa, rất là tốn xăng luôn. Nên mình về mình cắt bỏ cái phần sạc khi di chuyển, là không lúc chạy xe là không sạc được. Khi nào cần sạc thì mình sẽ cái này dây này mình đấu riêng, mình tự chế ra mình đấu riêng, nếu cần sạc thì mình mới đấu vào, còn nếu không cần sạc thì nó hoàn toàn nó không sạc. Nếu mà trường hợp các bạn không chế như vậy thì cứ bình nó sẽ giảm xuống thì cái xe nó sẽ tự nó sẽ sạc cho mình, thì như vậy nó rất là tốn xăng luôn các bạn. Những chuyến đi đầu tiên của mình đi tốn xăng kinh khủng luôn, thì về mình khắc phục được, mình bỏ phần sạc ra, mình tháo dây sạc đó ra, và mình khi nào sạc thì mình mới sạc, còn lúc mà không cần sạc thì mình sẽ tháo ra, thì nó tiết kiệm được khá tiền xăng đấy. Tại vì nó cứ sạc liên tục, lúc nào sạc cái bình chính của xe là sạc thêm 2 cái bình phụ này là không có tình chạy, nó sạc liên tục rất là tốn xăng. Bản thân chiếc xe này đã tốn xăng rồi mà các bạn sạc nữa rất tốn xăng, nên về mình cũng phải tự nghiên cứu lại, mình sửa lại phần này. Đấy, đây là phần điện nha các bạn. Rồi chúng ta quay lại review xe nha. Rồi bây giờ sau khi mà cần ngủ thì chúng ta sẽ tiến hành sắp xếp lại bàn ghế và giường, thì nó sẽ như thế này các bạn. Thì ở phần dưới này nè thì chúng ta có thể ngủ được, nếu đối gia đình thì hai người lớn và 2 em thì ngủ rất là thoải mái, không vấn đề gì hết, rất là thoải mái. Còn ở phần xe này mình nhắc lại là xe này thiết kế cho 6 người ngủ rồi, nhưng mà riêng gia đình thì tầm 4 người ngủ là rất thoải mái, rất là rộng rãi. Thì phần này không gấp được các bạn, cái này cố định, nên khi nằm cũng cẩn thận bị va đầu vào á, cẩn thận. Thì nó sẽ có một cái ghèm ở đây, cái ghèm đây thì nó sẽ mở bằng những cái chốt như thế này. Đấy, rồi mình lúc không cần thì mình lại gấp và mình bỏ hộc tủ thôi để che ánh sáng. Còn ở phần trên giường này khi mà kéo ra maximum thì nó sẽ như thế này. Nó rất là dài luôn, dài là hình như mình nhớ đâu đó 1m9 đấy, 1m9. Thì cái phần ở trên này thì tải niệm ra chăn mền ra. Hôm nay có thể mình bình thường mình sẽ lót thêm cái bưu ton nữa. Thì bên đây thì theo mình đoán thì 3 người lớn ngủ cũng rất thoải mái với diện tích như thế này, với chiều ngang gần 2 mét, thì cabin nó 1m8, thì từ độ dày của hai bên thì đâu đó cũng phải là cabin 2 mét, thì đây đâu khoảng 1m9, 1m8 gì chiều ngang các bạn, chiều dài thì 2m9 thôi. Đấy, nó rất là rộng luôn. Ở phần này cũng vậy, phần này riêng phần này thì 3 người, nói chung nó thiết kế sẽ mình đoán là 3 người lớn ngủ trên và 3 người lớn ngủ dưới, rất là thoải mái, không có như nhà mình, không có chặt chội gì hết. Thì lúc mà trạng thái lúc mà các bạn thấy không, thấy đây nó có cái cầu thang này nè,
lúc mà xe trạng thái di chuyển á, thì cái cầu thang này sẽ được lắp vô cái này nha các bạn, để leo lên leo xuống á. Hồi nãy mình không có lắp để mà review cho các bạn. Thì lúc trạng thái di chuyển thì mới lắp được thôi, còn lúc trạng thái ngủ thì đã ở phần phía dưới này không có chỗ để cầu thang nữa rồi, thì phải leo lên thôi. Nó cũng dễ leo mà nó cũng thấp mà, tại vì cái phần giường này nó cao, cái này thấp xuống. Thì khi mà trạng thái ngủ thì nó sẽ như thế này, nhìn vào nó sẽ như thế này. Còn trên đây nó cũng có cái rèm này cái vào được. Đấy, cái chia này. Rồi vậy là cơ bản mình đã review mô tả xong một chiếc xe cắm trại nó như thế nào. Thì gần như các mẫu xe mình trước khi mua xe thì mình cũng tham quan nhiều mẫu á. Thì những chiếc xe kích thước tầm trung thì họ thiết kế và phân bổ, dù các hãng xe khác nhau á, nhưng mà họ sẽ phân bổ theo cái gần như là họ tận dụng không gian kiểu như vậy hết các bạn. Họ tận dụng không gian và cái thiết kế nó ná nhau như vậy. Còn khi mà đi tham quan những chiếc xe to hơn thì cái phần sau đuôi này họ sẽ nhiều lúc họ sẽ lắp thêm một cái giường tầng đơn nữa các bạn, một cái giường tầng đơn phía sau đít đuôi nữa. Và cái bếp này có thể họ sẽ lắp dọc theo xe, tùy mẫu thiết kế, nhưng mà sẽ có mẫu thiết kế nó như vậy. Thì các hãng xe bên xe cắm trại Nhật này, lúc mình tham gia hội chợ thì cũng rất là nhiều luôn các bạn, rất là nhiều cái công ty mà làm những cái xe cắm trại chuyên dụng như thế này và nổi tiếng lâu đời. Chắc có lẽ mọi người cũng biết là hiệu Vantage là một cái thương hiệu rất là mạnh về xe cắm trại, và họ có rất là lâu đời. Và những dòng xe mà hiệu Vantage thì giá cả nó cũng rất là đắt đỏ, nó tương đương như một cái ngôi nhà mới của mình đó, chứ không hề rẻ. Nó phải là về giá thì chiếc xe như thế này nếu mà quy tiền Việt Nam, nếu bạn mua mới thì nó khoảng 1,5 tỷ tiền Việt Nam thôi nhé. Còn những chiếc xe mà dòng cao cấp hơn thì nó sẽ mắc khoảng gấp đôi, 2 tỷ, khoảng 3 tỷ, 5 tỷ tùy những cái cấp hơn. Còn phần chung thì nó chỉ tầm 1,5 tỷ tiền Việt Nam. Còn đó là xe mới nha các bạn. Còn cái phần mà xe kích thước nhỏ thì nó rơi vào khoảng 1,2 tỷ các bạn. Xe dòng kích thước nhỏ 1,2 tỷ xe mới, tùy option nữa, nhưng mà cơ bản là cũng là khá full option rồi, từ 1 tỷ đến 1,2 tỷ. Nếu mà cảm thấy những chia sẻ này thú vị, các bạn nhớ đăng ký kênh ủng hộ gia đình mình nhé. Thì mình sẽ tiếp tục những chia sẻ về những cái hành trình, những chuyến đi trên những chiếc xe này. Thì kênh mình sẽ chuyên về chia sẻ về cuộc sống đời thường ở Nhật và những hành trình trên chiếc xe cắm trại chuyên dụng thế này. Rồi bây giờ chào các bạn nhé, và hẹn gặp lại các bạn trong một cái video tiếp theo.